Nếu bạn dùng bút chì để đo tỷ lệ, đo mãi, đến lúc vẽ vẫn sai. Đọc sách giải phẫu phải khóc cho đỡ khô khan. Đây là cách mình học vẽ người. Line of action. Nó là một đường vẽ bộc lộ hướng di chuyển, có thể nói là để diễn tả năng lượng. Chỉ thiếu một vài bước nữa là thành người que rồi. Mình khá chắc là ai cũng biết vẽ người que. Nếu bạn không biết vẽ người que thì chắc là bạn nên đi trị liệu tâm lý. Thế bây giờ nếu người que của bạn có một ý định thì sao? Người que tìm khắp nơi mà vẫn không thấy vợ. Người que muốn bày tỏ sự phẫn nộ. Người que gần 30 tuổi rồi mà ví vẫn trống rỗng. Nhiều khi mình chỉ cần như vậy thôi. Khi mà người que của mình có ý thức, có ý định thì nó đã bộc lộ được rất nhiều thứ rồi. Giống như là nhân vật đó có não và trái tim của chính nó vậy đó. Không biết mọi người dịch line of action như thế nào nhưng mà mình sẽ gọi nó là dòng hành động. Thế bây giờ mình sẽ chỉ cho bạn một số nguồn ref hoặc là cách tìm ref để bạn có thể tập vẽ. Dòng hành động. Nhưng mà trước khi bắt đầu vẽ mình muốn nhấn mạnh tầm quan trọng của ref. Điều cơ bản nhất mà mình không thể bỏ qua được là mình phải học từ đời thật, mình phải học từ hình chụp. Những người mới vẽ thường hay nghĩ rằng là một họa sĩ giỏi là một họa sĩ có thể vẽ những tưởng tượng của họ. Nhưng mà thực ra là một họa sĩ để vẽ được những hình ảnh mà họ có trong đầu thì họ đã phải nghiên cứu rất nhiều đời thật. Tóm lại là để mọi người có thể liên kết với một nhân vật trên mặt cảm xúc thì nó phải dựa trên nhân vật có thật. Vì nhân vật này làm cho họ liên tưởng đến một người bạn có thật ngoài đời hay là... Bây giờ mình sẽ nói về hai nguồn tìm ref mà mình hay sử dụng. Mình đã để link truy cập ở dưới video ở trong phần mô tả nên nếu bạn muốn mình có thể truy cập qua đó nhé. Trang web mình rất là thích, gọi là Sketch Daily. Mình có thể chọn giới tính này, chọn pose thì thể loại hành động hay là tĩnh hơn. Một trong những chức năng rất là quan trọng là một cái đồng hồ đếm ngược. Khi có thời gian đếm ngược thì mình không còn thời gian để mà sợ hãi hay là để lo lắng gì nữa mà mình phải bắt tay vào sạch vẽ ngay. Nên là mình rất là thích. Ngoài ra mình cũng hay sử dụng Pinterest. Nếu như bạn chỉ muốn tập thôi thì đây là một số từ khóa bạn có thể sử dụng. Đây mới chỉ là phần 1 thôi và ở phần sau mình sẽ tiếp tục nâng cấp bạn người quen này để cho bạn ấy có da có thịt. Và nếu như bạn có câu hỏi gì nữa hay là muốn bổ sung thêm thông tin thì mời bạn comment ở dưới. Trong khi bạn chờ đến phần sau thì nhớ tập vẽ dựa trên ref và chúc bạn vui vẻ. Hẹn gặp bạn phần sau. Nhiều lúc mọi người nhìn cái tranh cuối cùng và họ nghĩ ôi họa sĩ này chắc là vẽ xoay một cái là xong, có thể là 2 tiếng là xong hay là gì đấy, nhưng mà thực ra sự thật ý là có những bức tranh họa sĩ có thể vẽ nửa năm hay là 1 năm 2 năm. Và thì có thể là tùy họa sĩ, có họa sĩ thì là